Có mấy bạn đã comment trong video trước của mình hỏi mình làm video chia sẻ về chuyện học tiếng Anh và mình quyết định làm cái video này. And don't forget to watch until the end of this video because the tips that I am going to share not only help me get an 8.5 in IELTS but may also benefit you on your long-term English learning journey. So without further ado, let's get into the video. Chào các bạn, mình là Hải Anh, mình sinh năm 2000, tức là năm nay mình 20 tuổi và mình chính là cái con Việt Nam học tiếng Anh ở Đức và có người yêu Pháp. Đây là lần thứ nhất mình thi IELTS và có tổng điểm là 8.5 tương đương với trình độ C2. Trong đó điểm nghe là 9 chấm, điểm đọc là 8.5, điểm viết là 7.5 và điểm nói là 8 chấm. Lý do tại sao mình lại thi IELTS chắc là không như nhiều bạn nghĩ. Mình đã học tiếng Đức khoảng 2 năm rưỡi rồi, tức là trước kia mình đã có định hướng sau này sẽ đi du học đại học bằng tiếng Đức 100%. Chính vì thế nên là lúc mới sang Đức mình đã phải học một khóa dự bị bằng C1 tiếng Đức. Mà tại sao mình không muốn chọn tiếng Anh để du học mặc dù tiếng Anh của mình rất là ok mà lại chọn học một ngôn ngữ hoàn toàn mới? Đơn giản là bởi vì mình muốn tiết kiệm tiền. Patty is my middle name. Oh god, why did I expose myself? Sau đấy thì mình chuẩn bị thi tốt nghiệp khóa dự bị đó ngành kinh tế. Tất cả các bạn mình lúc đó thì đã xong xuôi đầy đủ hồ sơ chuẩn bị nộp vào các trường rồi. Nhưng mà lúc đấy thì mình vẫn chưa biết là mình nên chọn ngành gì, trường nào. Mình thì thiên về một trường truyền thông ở Stuttgart với tên gọi là HDM. Tên ngành mình muốn chọn là Online Media Management và chương trình học chủ yếu là bằng tiếng Đức. Nhưng mà sau đấy thì mình vô tình nhận được email của thầy hiệu trưởng gửi cho tất cả các học sinh trong trường nói là có một chương trình dạy bằng tiếng Anh 100% đang tuyển sinh và tiền học thì ngang bằng những gì bạn phải đóng ở một trường dạy 100% bằng tiếng Đức. Lý do đó cộng với việc mình luôn muốn chuyển hướng từ tiếng Đức sang tiếng Anh bởi vì tiếng Anh của mình thì luôn luôn có lợi thế hơn hẳn so với tiếng Đức đã khiến mình apply vào trường đại học mà mình học bây giờ hay còn gọi là trường Hochschule Reutlingen. Cái bằng IELTS này thì là điều kiện đầu vào của trường đại học mình đang theo học. Chứ thực ra thì mình chưa bao giờ có ý định thi bằng tiếng Anh bởi vì như mình đã nói với các bạn, mình xác định học đại học hoàn toàn bằng tiếng Đức. Đầu tiên thì mình khá là rén bởi vì mình thi cái bằng này rất là đột ngột và phải nộp kết quả rất là nhanh để còn nộp vào đại học kịp. Một điều nữa là mình phải thi ở Đức chứ không phải ở Việt Nam và lúc đầu mình nghĩ là thi ở bên này sẽ khó hơn bên Việt Nam rất là nhiều. Mình thi IELTS đúng khi thi tốt nghiệp dự bị đại học. Mình thì nghĩ là thi tốt nghiệp dự bị sẽ quan trọng hơn là thi IELTS rất là nhiều bởi vì IELTS thì chỉ cần ban thấp thôi. Cụ thể là trường đại học của mình yêu cầu 35.5 trở lên. Thế nên là mình quyết định không ôn nhiều. Nhưng mà cuối cùng thì trường đại học của mình lại chẳng hỏi gì đến cái điểm dự bị đấy. Mặc dù mình tốt nghiệp với một cái điểm khá là ok. Đó cũng chính là lý do tại sao trong thumbnail mình để là ôn IELTS trong một ngày. Bởi vì thực sự là một ngày trước đó thì mình có ôn writing và làm 2 bài listening. Nhưng mà cái background knowledge hay còn gọi là cái kiến thức có sẵn của mình đã giúp mình luôn luôn sẵn sàng và tự tin đi thi bất kỳ lúc nào. Nói về điều kiện tiếng Anh của trường mình thì họ yêu cầu những bằng sau: IELTS, TOEFL, TOEIC, Cambridge Certificate, PTE Academic và UniCert 2. Hoặc là bạn có thể chứng minh là mình đã từng ở trong một quốc gia nói tiếng Anh trong vòng ít nhất là 5 năm. Cái điều kiện thứ hai thì mình chắc chắn là không đạt được rồi bởi vì mình đã sống ở Việt Nam trong suốt 18 năm cuộc đời. Trong tất cả những cái bằng đó thì mình chọn thi IELTS bởi vì mình đã từng biết qua dạng đề rồi. Tại sao mình lại biết trước dạng đề IELTS? Bởi vì trước đó mình đã học IELTS chỉ bởi vì mình thích chứ không phải là bởi vì mình có ý định đi thi. 4 năm trước ở một trung tâm giấu tên. Cá nhân mình thì mình thấy không được hiệu quả không phải bởi vì giáo viên dạy kém đâu mà bởi vì những cái tips mà cô đưa ra không hợp với mình. Có những cái mình còn làm ngược lại hẳn cơ. Trước 15 tuổi thì tiếng Anh mình đủ nghe và hiểu bởi vì mình cũng xem kha khá YouTube ấy. Nhưng mà grammar của mình thì rất là tệ luôn. Sau đấy thì mình bắt đầu tự ôn tiếng Anh để thi vào cấp 3. Mình ôn rất là nhiều bằng sách Vĩnh Bá. Cái việc ôn thi này đã giúp mình xây dựng một vốn từ vựng khá là rộng và cách ghép chúng thành một câu tự nhiên và đúng ngữ pháp. Cho những ai thắc mắc là mình có bao giờ học trung tâm với người nước ngoài không thì câu trả lời là không. Nhưng mà nói chuyện với người ta khi mà người ta nhờ giúp qua đường trên Hồ Gươm thì có. Và đây là phần quan trọng nhất của cái video này, chính là cách mà mình luyện được tiếng Anh như ngày hôm nay. Sau đây là những cái thói quen mà mình nhận ra là mình vô tình làm nhưng mà lại góp phần rất là lớn đối với khả năng tiếng Anh mà mình có được bây giờ. Cái thứ nhất,
xem YouTube. Mình phải thú thật với các bạn là mình không chủ động xem YouTube để học tiếng Anh. Thực ra là mình bị nghiện YouTube ấy. Các bạn không nên xem YouTube quá nhiều trong một ngày như mình. Nhưng mà sau này thì mình nhận ra là cái việc xem YouTube có một cái ảnh hưởng rất là lớn vào cách mình nói tiếng Anh và khả năng nghe hiểu tiếng Anh của mình. Các chủ đề trên YouTube bằng tiếng Anh thì rất là đa dạng rồi. Các bạn có game review, các bạn có beauty guru, các bạn có ASMR, các bạn có vlogs, các bạn có commentaries và rất là nhiều các chủ đề khác nữa. Và không nhất thiết là phải YouTube đâu, mình xem YouTube bởi vì cá nhân mình thích thôi. Các bạn có thể xem phim, ví dụ như kiểu trên Netflix chẳng hạn. Các bạn có thể xem thời sự, đọc báo, đọc tin tức bằng tiếng Anh. Nó vừa là hình thức giải trí mà nó còn vừa giúp bạn học được rất là nhiều thứ hay ho trong vô thức. Có rất là nhiều giáo viên bảo các bạn nên xem BBC hoặc là CNN. Bản thân mình thì mình không thể nghe podcast hay là đọc báo hay là xem video của hai cái trang ấy được, bởi vì mỗi lần mình xem mình đều ngủ quên ấy. Nhưng mà nếu như các bạn nghiêm túc và kiên trì nghe xong rồi xem subtitles hoặc là nghe rồi ghi chép lại thì biết đâu đấy. Cái thứ hai là nghe nhạc xong rồi hiểu lyrics. Nhạc thì nhớ rất là dễ rồi, nhiều lúc mình nhớ nguyên cả cái lyrics còn nhanh hơn nhớ một từ tiếng Anh cơ. Cái thói quen thứ ba là nói chuyện của mình. Nghe thì nó lại kỳ quặc vãi nhưng mà tin mình đi, cái này rất là có hiệu quả trong việc mình nói tiếng Anh được như ngày hôm nay. Mình cứ bị xem nhiều vlog quá ấy, xong rồi lúc mình ở một mình cứ kiểu bị nói như kiểu đang vlog cho ai xem ấy. Mình kiểu Hey guys, so today I'm going to do my laundry. I'm gonna take you guys with me. Mặc dù không ai xem cả, nhưng mà chính bởi vì là không ai xem ấy, có mỗi bạn vlog cho bạn xem thôi ấy, nên là có gì đâu mà phải ngại đúng không? Cái thứ tư, cái này không phải là một thói quen nhưng mà mình khuyên là các bạn nên nắm rõ cái logic của tiếng Anh. Ví dụ như của các cái phrasal verbs, của các cái collocation, của idioms, của cấu trúc câu. Chứ các bạn không cần phải học thuộc kiểu S cộng V cộng O gì gì đâu. Mình chưa bao giờ làm thế luôn ấy. Ví dụ về cấu trúc câu như thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn, present perfect continuous, thì sẽ có cấu trúc là have been doing something. Còn thì quá khứ hoàn thành tiếp diễn, past perfect continuous, thì sẽ có cấu trúc câu là had been doing something. Kiểu nó rất là logical. Nếu như các bạn không muốn làm bất kỳ cái gì trong những cái mình vừa đưa ra thì các bạn có thể bắt buộc mình học tiếng Anh để đạt được cái điểm số IELTS như các bạn mong muốn. Các bạn có thể luyện đề thi IELTS của những năm trước, có rất là nhiều đề free ở trên mạng. Hoặc các bạn có thể xem YouTube mà người ta dạy luyện đề IELTS. Các bạn có thể ghi là ví dụ như phrases for IELTS speaking, là ra cả một tấn video có phụ đề rồi. Tuy là mình không ôn nhiều nhưng mà mình có một số cái tricks mà mình áp dụng khi mình làm bài thi IELTS và mình sẽ chia sẻ với các bạn. Những cái tips này mình đã rút ra hồi tự làm đề trung tâm học IELTS và ôn các bài đọc thi lên cấp 3. Kinh nghiệm mà mình sẽ chia sẻ thì đều là kinh nghiệm cá nhân của mình và chúng thực sự hiệu quả với mình. Mình chắc là sẽ phù hợp với nhiều người nhưng mà không phải tất cả mọi người được. Mình chia sẻ ở đây là để giúp mọi người tiến bộ hơn dù ít hay nhiều, hoặc là có thể học hỏi được điều gì đó. Cái tip thứ nhất ở đây là tuyệt đối không bỏ lỡ một câu nào. Nếu như các bạn không biết thì các bạn có thể ghi bừa và đừng mất thời gian suy nghĩ quá nhiều. Khi các bạn ghi bừa đáp án thì có thể là các bạn không mất điểm, nhưng mà khi mà các bạn bỏ trống là chắc chắn 100% là mất điểm rồi. Vì thế nên là có còn hơn không, đúng không? Cái tip thứ hai ở đây mà mình thấy rất là nhiều bạn mình mắc phải khi thi IELTS là không để ý số ít hay số nhiều đối với danh từ. Nhiều khi các bạn chỉ thiếu một chữ S thôi là các bạn có thể mất điểm cả câu đấy rồi. Cái tip thứ ba là các bạn nên chú ý từ đồng nghĩa. Ví dụ như là trong bài nghe người ta sẽ không đọc y xì những gì trong câu hỏi của các bạn đâu. Các bạn phải bắt được cái ý mà người ta muốn nói một cách hiểu khi mà người ta dùng từ đồng nghĩa. Cũng tương tự cho bài đọc vậy. Cái đầu tiên và cũng là cái quan trọng nhất là skimming and scanning. Cái này có nghĩa là bạn phải đọc nhanh câu hỏi và câu trả lời và gạch chân những từ khóa hay còn gọi là keywords. Trước khi thi các bạn nên luyện đọc nhanh và nhớ. Và nếu như còn thừa thời gian cho cái phần đấy thì các bạn nên chuyển tiếp đọc đến câu hỏi tiếp theo. Sau mỗi phần khi mà người ta cho các bạn thời gian check lại đáp án thì các bạn không chắc câu nào nên tích lại câu đấy rồi đọc sang phần tiếp theo luôn. Đừng mất quá nhiều thời gian suy nghĩ đáp án là gì. Câu nào các bạn không nghe kịp thì các bạn có thể note ra nháp những từ các bạn bắt được trong đoạn ghi âm,
Rồi đến cuối khi mà các bạn có thời gian check lại cả tổng bài ấy, thì các bạn có thể đọc lại câu hỏi cộng với những từ mà mình đã note xuống nháp rồi và suy nghĩ xem câu trả lời là gì. Và lý do tại sao các bạn không ngồi suy ngẫm về đáp án luôn sau mỗi cái phần nghe đấy là bởi vì giữa những cái phần nghe đó các bạn chỉ có 30 giây thôi. Nhưng mà sau khi bài nghe kết thúc các bạn sẽ có 10 phút để chuyển đáp án vào tờ giấy trả lời. Thế nên trong thời gian đó các bạn có thể ngồi suy nghĩ luôn và điền tất cả những chỗ các bạn còn thiếu. Nói về keywords thì ví dụ các bạn gạch chân từ AM, PM thì các bạn biết là nên phải điền giờ vào đây. Ví dụ như các bạn gạch chân phone xong rồi 2 chấm, 3 chấm thì các bạn biết là nên phải điền số điện thoại vào đây. Khi nào cần điền động từ thì điền động từ, khi nào cần điền tính từ thì điền tính từ, lúc nào cũng phải grammatically correct. Cái tip tiếp theo chính là các bạn phải xác định được hướng đông, tây, nam, bắc và bên trái, bên phải. Cuối cùng là các bạn phải tránh bị bài lừa. Các bạn phải nắm được rõ cái context, tức là cái nội dung của bài. Ví dụ trong đoạn ghi âm người ta sẽ đọc một cái gì đấy nghe rất là giống câu A, nhưng mà sau đấy người ta sẽ kiểu à không phải, thực ra là cái này cái kia, mà đáp án lại là B ấy. Thì các bạn phải chú ý cái đấy. Đang phim thì mình nhớ ra còn một cái tip nữa, chính là khi mà các bạn nghe số điện thoại ấy, thay vì đọc 00 người ta có thể đọc là double O, hoặc là thay vì 22 người ta có thể đọc là double 2. Thế nên là các bạn nên để ý cái đấy cho mình nhá. Về reading thì các bạn nên đọc câu hỏi trước khi các bạn tiến hành đọc text, bởi vì cái câu hỏi nó sẽ được sắp xếp theo thứ tự của cái bài đấy luôn. Không có chuyện câu hỏi thứ nhất mà lại hỏi những cái ở giữa hay là cuối bài đâu. Và cũng như listening, các bạn nên đọc nhanh và gạch chân từ khóa, kể cả ở trong câu hỏi lẫn như trong bài. Một cái tips nữa là những câu hỏi mà có tên riêng của địa danh hoặc là tên riêng của người ấy, thì các bạn nên đọc qua bài viết thật là nhanh, xem là cái tên riêng thì nó nằm ở đâu, thì các bạn sẽ xác định được cái vị trí câu trả lời của các bạn. Trong phần viết thì các bạn nên dùng nhiều những cấu trúc câu khác nhau, ví dụ như là although, while, but, not only, but also, kiểu đấy. Và các bạn nên dùng nhiều từ đồng nghĩa, tránh lặp từ. Các bạn cũng tránh bê nguyên cả câu hỏi vào bài nhá. Ví dụ như kiểu the chart shows thì các bạn có thể thay thế shows bằng gives information, represents, illustrates. Mình lại chợt nhớ ra một cái mẹo nữa, nhưng mà nhớ ra thì cũng đã quá muộn để phim lại rồi, quả là một YouTuber chuyên nghiệp. Nhưng mà đừng dùng nhiều từ đao to búa lớn, bởi vì các bạn có thể không biết cách dùng và như thế nghe nó sẽ không tự nhiên và thuận tai. Như mình thì mình chỉ dùng những từ đơn giản thôi, nhưng mà các bạn biết cách paraphrase là được. Về phần bài nói thì mình thực sự là chưa bao giờ ôn speaking, nên là mình không có một cái tip cụ thể nào để chia sẻ với các bạn. Mình nhớ ở trong phần bài thi của mình được cho 1 phút rưỡi và mình chỉ dùng có 1 phút thôi, và 30 giây còn lại mình với cả giám khảo cứ nhìn nhau kiểu đúng kiểu staring contest luôn. Nhưng mà mình biết là tại sao speaking của mình khá là tốt, mặc dù mình chưa bao giờ nói chuyện với người nước ngoài cả. Nếu như các bạn muốn mình chia sẻ cụ thể hơn về lý do mình được 8 chấm speaking thì đừng quên comment ở dưới, và đừng quên like, share và subscribe. So yeah, hope that helps. See you guys in the next video and best of luck on your IELTS test. Alright, let's wrap this up. It was a long ass video.